Đây là Museum 911, cái nơi mà bị tấn công vào cái tháng 9, 9/11 gì đó, 9/11, tháng 9/11, tay 9/11 cái tòa bị dội bom đó quý vị. Helen trở lại New York vào ngày tháng 9, 29 năm 2022. Sau khi 20 năm về trước Helen có đi tới đây, mà bây giờ 20 năm sau mới đi thăm viếng New York lại đó quý vị. Đây là đằng trước mặt tiền của cái khu Museum 911 đó quý vị. Anh quay cho em nè. Chị ngủ trên xe hả? Only she knows. Because I have my glasses on. Okay. We in New York now, huh? Hello. Put on a little hand cream because I notice when I'm touching the phones right now, it's not registering. That's usually when my hands are so dry. Hopefully it'll help that out. Oh, I didn't know How you feeling about New York? Okay, guys, uh, 20 năm trước thì Helen đi có quay nhiều phim lắm, nhưng mà bỏ ở trong cái gọi là slide.com đó quý vị. Rồi tự dưng cái app đó nó biến mất, là mình mất biết bao nhiêu kỷ niệm phim ảnh đi ở Việt Nam cái thời xa xưa, đi Mũi Né, Nha Trang, đồ đủ thứ nơi nha quý vị, 20 năm về trước. Bỏ vô cái gọi là slide.com đó, bây giờ mình mất luôn không có tìm được mấy cái hình ảnh đó nữa. And nobody had more money than the Rockefellers. If John D. free to go to a food truck. There is also some fast food. There's a Burger King. There's some pizza joints. My third food Đi that I think trip lúc everybody should này eat rất là over bất here in New York tiện, City phải đi is theo cái pizza người slices. tour nó I'm not talking gai, about where you go to one of the original không có được cái gì, coal-fired chỉ phải đi places, ra sit xếp down hàng, at a nó biểu table, vô đâu mình mới được vô, không có tự do gì hết. That's great. That's great. Fantastic. But it's not the New York experience. The New York experience is to go into a little tiny joint, get a couple slices, stand on the sidewalk, and eat it while you're there. You guys are all New Yorkers as of today. If you do decide to get some pizza, please. No one eats pizza here with a knife and fork. Sorry, Chicago. No. We take those big slices, we fold them in half lengthwise. Delicious. New York nó gần với New Jersey với lại cái gì you đó. might want to consider is World Trade Center number 4. We're going to be parked right by the front doors there. If you go in the doors and down the escalator, there's a great food court. Lots of choices for you. I have them listed out on your handout for lunch. Okay. If you want to do a restroom, when you get down to the food court, there's some stairs down or an escalator down. The restroom is down below the food court. Or when you enter in the door, instead of going down the escalator in front of you to the food court, go up the escalator on the other side. At the top of the escalator, make a right, and down the hall on the left is the restroom. I'm going to be able to give you guys. Ở đây là khu Museum 911 nữa đó quý vị. Bên kia mới thấy được cái hố. Đấy, đứng ở đó mới thấy cái hố được. Cái này không thấy được cái hố. Những con hang.
Em biết không? Em đứng ở đó. Thúi ở đây sao không Không. Nước chảy cuốn xuống nè. Cái này mình đâu có thấy nó cuốn xuống. Mình chỉ thấy cái hình vuông nước chảy thôi. Đó là những tên của những người bị chết ở trong tòa nhà đó quý vị. Thì đó bên lên nó này là đi em muốn tận tình. Cái này nó cũng mới xây luôn này. Cái này là nó bị tàn phá hồi 911, bây giờ người ta xây lên lại đó quý vị. Cái người Mỹ họ thông minh và họ giàu có. Một nơi hoang tàn bị bom máy bay đâm vô mà bây giờ xây lại phồn thịnh vậy không quý vị. Area, you see escalators that take you up to this down. Again, I left my microphone on the bus. The mouth wasn't over there. So everything on that side is street over there. That's all Battery Park City. That was created when they dug out from the original World Trade Center. It was an area for people to live and have services who worked in the original World Trade Center. Very heavily damaged by Sandy. Not some damage from the. Chóng mặt sao cũng thích. But it's been rebuilt. Guys, I'm going to talk about the memorial, and I talked a lot I'll try and project as much as I can. A couple quick things about this museum. Number one, you need 3 hours to see it. It's huge. Number two, it's heartbreaking. Make sure you self-assess before you bump down your money to see it. Because a lot of people get in there, they don't want to. So that's number one. Second item on the memorial is 441 swamp white oak trees. Every single tree you see is planted in memory of a first responder who lost their lives on 9/11. We lost 441 fire, EMS, and police officers. And the trees are Quay ra tay ra con này. the trees are put in straight rows. Mà làm nhiều lại.
cái tour lên cái tàu coi nữ thần tự do, cái tượng của nữ thần tự do biểu hiện ở New York đó quý vị. Ai cũng bu ra cái lan can của tàu để mà quay cái hình nữ hoàng tự do đó, thành ra mình nhỏ con rồi Mỹ áo cao lớn không à, mình đâu có quay được gần, mình đã đứng sau lưng rồi mình đưa cái phone mình quay đó, cái be tẹo tẹo à, không có thấy rõ cảnh gì hết. Đó, cứ quơ lại thôi chứ mình đứng sau lưng đâu có thấy gì rõ đâu. Đây nè cái tượng này cũng chưa có tìm đúng cái tượng đây, cái tượng đó giờ mới tìm được. Đó là lại bị mất. Người nào cũng to lớn đứng trước cái lan can tàu rồi, mình đâu có chỗ đâu mà mình quay, thấy xa xa không có thấy được cái gì đâu. Năm này là năm 2022. Gia đình Helen chỉ đi tour chơi thôi, chứ không có đi mua sắm gì hết. Nhưng mà cái hồi 20 năm về trước thì có đi vô một cái mua sắm thì không có phải trả thuế gì vậy đó quý vị. Mua quần, mua áo, Helen nhớ cái tiệm H&M ở New York đó, bự lắm. Thì tại lúc đó con mình nó còn nhỏ, nó thích bận quần áo trong đó. Nó vô nó gom quần jean, áo sơ mi, cả vali về, có tốn một bạc thuế nào đâu. Giá cái quần bao nhiêu là trả bao nhiêu, áo bao nhiêu là trả bao nhiêu đâu quý vị. Đó là 20 năm về trước, còn bây giờ thì Helen không biết đâu. Cái này đi chơi, năm ngoái đi chơi thôi, đi ăn đi uống thôi. Mình cũng không có trả tiền. Tại vì lúc này chưa có biết quay phim, cầm cái phim quay mờ. Cầm cái phim, cầm cái phone đứng lên vertical nó ra nhỏ xíu cái màn hình, phải cầm ngang là horizontal thì nó mới full screen cái màn hình, nó mới chiếu được như cái màn hình.
này là Kellen đi qua New York, xong rồi bay qua Việt Nam luôn, tại vì lúc này là ông xã ở Việt Nam trước rồi, cho nên đi New York chơi xong rồi bay qua Việt Nam ở đây 6 tháng. Pretty quickly after this, okay? The reason is we don't have time for everybody to get it. And so if one person gets it, guess what happens? Anger and jealousy to you and to me. It's my fault because I didn't let everybody get it. So please don't. We will be giving out waters when we get back on the bus, all right? Don't go looking for the bathrooms either because I will help you find them. So everybody hop out, grab some photos. I'll be out right behind you. And we're just going to put on some chapstick and some hand cream. It's not easy, okay? And the bus doesn't stay here. He's got to move. So this is the stop where we have to go. Trong đẹp lắm đó chị, có vô coi. Có vô coi. Có vô coi. Yeah, no, she'll make it. Thì chắc mấy người ở đây. Can she go down a set of stairs? If I give you extra time, you can get down them. Okay, that's what I'll do. There'll be a certain point where I'll send you guys off to the restroom. It's the only place where we got one flight of stairs. There is an elevator there, but it takes you to the wrong place. So, he was able to pay 70,000 workers for 9 years right through the Depression to build this facility. This is 19 buildings built on 2.5 full city blocks, includes a city underneath. That's called the Rockefeller Concourse. The entire thing is done in classic Art Deco. So if you look at that building, you see the difference between that and the Ghostbusters building, between classic and zigzag Art Deco. And the entire thing is filled with beautiful Art Deco art. This is one of the more famous pieces. This is Atlas Holding Up the Sky by the artist Lee Lowry. So, what is Atlas? He's a Titan, considered a false god by the Greek and Roman gods. And what does Rockefeller do in the early 30s? He puts an enormous statue of a false god. Where? Right across from the front doors of the home of the one true God of the Catholic Church. Này ta đang làm việc, người ta đây không? Đang làm việc. Đang làm việc cũng là đang. Hey you, where you going? Tell me, where you going? Thấy con mốt nó gan không? Em nói chuyện đó, nó không đi, nó không chạy rồi, nó không chạy rồi. Nó đi kịp ăn mà chạy gì? Street and you're walking the same way the cars are going. If you're on an even numbered street, you're walking east. Even numbered streets go east. Odd numbered streets go west. Some streets go both ways, but you gotta get used to that here in New York City because a lot of things in New York go both ways. Yeah. On your right, this is the fire station that lost the most heroes on 9/11. This is engine 54. One block away from where we picked you up, basically. They have a nice little 9/11 memorial there, and if you guys want to, when you're done with the tour, you can walk over here and talk to the guys.
There are 4 foods that I'm going to go over during the tour that I think everybody should try while they're here in New York City. The first food is my favorite place, is on the back of your handouts coming up on your left. It is Real Kung Fu Little Steam Buns Ramen. There, Real Kung Fu Little Steam Buns Ramen. The food is called soup dumplings or little steam buns. In Chinese, these are called xiaolong bao. Who's have them? Oh, yes. You guys got to go get soup dumplings. They're a type of dim sum that have soup and a meatball inside the noodle wrapper. Used to be you could only get these in one place, Joe's Shanghai, which is also on the back of your handout, in Chinatown. Now they're one of the big foods, and I think Real Kung Fu is the best. They are also hand-pulled their own ramen, so if you're a veggie, you got great options. This building is called David Child's Diamond, or Worldwide Plaza. David Child was the architect on the new #1 World Trade Center, the Freedom Tower. The reason I mention this is not because this building is essentially a self-contained city that goes over the entire block, but this is where the 3rd Madison Square Garden was. We've had 4. Okay, our current Madison Square Garden sits above Penn Station, between 30th and 34th Street, between 7th and 8th Avenues. But the 3rd one was here, and this is where all the really famous fights took place. Okay, and this is also where Marilyn Monroe sang "Happy Birthday, Mr. President" to JFK. Yeah, in the dress. Yeah, made just for her, so no one else could ever wear it. Yeah, but I don't have an opinion about that. Okay, guys, so on your right, that is still the neighborhood of Times Square. Guys, but on your left, this neighborhood is called Hell's Kitchen. Okay,